không chịu, nhưng phải thu hết tất cả cái điện thoại của mấy đứa này vào. Và anh ấy bảo là thu hết tất cả các điện thoại của mấy đứa này vào đấy. Xong rồi anh bảo là rồi anh bảo em yêu cầu em là lên lấy căn cước, em cũng chạy lên em lấy căn cước xuống đây là đánh em và em ra như thế này rồi. Anh đã nói rồi đánh anh không, anh cũng không có trình báo là anh là ai. cái quần áo kia em, nhưng mà quần áo kia còn ai nữa, còn giới thiệu thế nào nữa? Anh này là ai ạ? Đã giới thiệu đây còn gì nữa, cùng tổ công tác này em đừng có nói thế. Khi vào đây anh đã nói là bên tổ anh hình sự bên công an phường, thế nên làm việc theo đơn trình báo. Và người trình báo anh còn không tin theo nói đây luôn. em có đủ. Anh mời tất cả để điện thoại và căn cước công dân để lên bàn. Anh không biết gì cả các em cả. Nào thì bây giờ anh mời em là em nói đến là không thể chống em được không đâu. có ở đây Nhá. nói đi. Bọn em càng cố gắng thì càng sai. Còn việc bé có xé ra to. Còn giúp thì bọn anh sẽ giúp. Không